Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của VN YouTuber. Thưa các bạn, trong một số các clip trước, chúng tôi đã chia sẻ với các bạn một số đánh giá của giới chuyên gia và quan sát quân sự Trung Quốc về quân đội và tiềm lực quân sự Việt Nam. Trong clip này, chúng tôi xin lược lại một số nhận định về quân đội và sức chiến đấu của binh sĩ Trung Quốc mà những nhà lãnh đạo, tướng lĩnh và nhà nghiên cứu Việt Nam đã phát biểu trong thời gian qua. Sau đây mời các bạn cùng theo dõi. Thưa các bạn, có một điều mà nhiều người Việt Nam đã từng nói, đó là người Trung Quốc trong lịch sử từng xâm lược nhiều nước, nhưng họ lại thường hay cam chịu thất bại khi bị ngoại bang xâm lược. Lịch sử phong kiến Trung Quốc cho thấy họ bị nhà Nguyên đô hộ hơn 100 năm, rồi lại bị người Mãn đô hộ thêm gần 300 năm nữa. Sang thời cận hiện đại, người Hán tiếp tục bị thực dân rồi đế quốc xâm lược trong mấy chục năm nữa. Dưới con mắt quan sát của cố Tổng Bí thư Lê Duẩn, người Trung Quốc đã tỏ ra không dũng cảm. Trong bài phát biểu năm 1979, ông nói: Trung Quốc cũng nói về chiến tranh nhân dân, tuy nhiên họ cho rằng khi kẻ thù tiến lên thì chúng ta phải rút lui. Nói cách khác, phòng thủ là chính và chiến tranh được chia thành 3 giai đoạn. Vùng nông thôn được sử dụng để bao vây thành thị, trong khi các lực lượng chính chỉ ở lại trong rừng núi. Người Trung Quốc ở thế phòng thủ và rất yếu trong Thế chiến thứ hai. Ngay cả với 400 triệu người đọ sức với quân đội Nhật Bản chỉ có 300 đến 400 nghìn quân, Trung Quốc vẫn không thể đánh bại họ. Ông Lê Duẩn cũng kể thêm một câu chuyện để minh chứng cho nhận định của mình. Ông nói: Năm 1952, tôi rời miền Bắc sang Trung Quốc vì tôi bị bệnh và cần điều trị. Đây là lần đầu tiên tôi đi nước ngoài. Tôi đặt câu hỏi cho họ và thấy nhiều điều rất lạ. Có những khu vực đã bị quân Nhật chiếm đóng. Mỗi khu có dân số khoảng 50 triệu người, nhưng không có lấy một chiến binh du kích. Khi tôi từ Trung Quốc về, tôi đã gặp bác Hồ. Bác hỏi tôi: Đây là lần đầu tiên chú đi nước ngoài phải không? Tôi trả lời: Vâng, đây là lần đầu tiên tôi đi nước ngoài. Bác hỏi: Chú đã thấy gì? Tôi trả lời: Tôi thấy 2 điều. Việt Nam rất dũng cảm và Trung Quốc không dũng cảm chút nào. Cố Tổng Bí thư Lê Duẩn cũng kết luận lại một điều. Việt Nam chúng ta hoàn toàn khác với họ. Lòng can đảm vốn có trong con người Việt Nam, và do đó chúng ta chưa bao giờ có một chiến lược phòng thủ bị động. Mọi người dân chiến đấu. Gần đây họ đã mang hàng trăm ngàn quân và xâm chiếm nước ta. Hầu hết chúng ta đã sử dụng lực lượng dân quân và quân đội trong vùng để tấn công họ. Chúng ta không ở thế thủ và do đó họ phải lùi bước. Họ không thể quét sạch dù một trung đội Việt Nam, trong khi chúng ta đã xóa sổ vài trung đoàn và hàng chục tiểu đoàn của họ. Có được như vậy là vì chiến lược tấn công của chúng ta. Sự đánh giá của cố Tổng Bí thư Lê Duẩn hoàn toàn không phải là chủ quan. Chính người Trung Quốc cũng nhìn nhận như vậy. Ngày 10 tháng 5 năm 2010, trong khi phát biểu ở căn cứ quân sự Côn Minh, ông Lưu Á Châu, lúc đó mang quân hàm trung tướng của quân đội Trung Quốc, cũng nói: Tư tưởng thống nhất cũng là tư tưởng kiểu hướng nội. Điều này giải thích nguyên nhân vì sao chúng ta là bầy cừu trước những kẻ xâm lược nước ngoài. Gần 100 lính Nhật là đủ để áp giải 50.000 tù binh của quân quốc dân đảng tới Yến Tử Cơ ở Giang Tô xử bắn. Chưa nói đến phản kháng, ngay đến dũng khí bỏ chạy các tù binh này cũng chẳng có. 30 năm sau ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, quân đội Trung Quốc tung mấy trăm ngàn quân xâm lược Việt Nam năm 1979. Với lực lượng áp đảo, người Trung Quốc tính là sẽ đánh quỵ một số sư đoàn chủ lực của Việt Nam ở biên giới trước khi rút về. Tuy nhiên thực tế chiến đấu không như họ tưởng. Là một sĩ quan quân đội trong thời kỳ chiến tranh biên giới 1979, Thiếu tướng Lê Mã Lương nói rằng ông đánh giá quân đội Trung Quốc lúc đó không cao. Nếu thang điểm 10 thì Trung Quốc chỉ được 5 điểm. Trả lời phỏng vấn của trang tin điện tử Soha News, tướng Lê Mã Lương nói: Sau năm 1979, những trận đánh của Trung Quốc với Việt Nam, đặc biệt là những trận đánh ở bình độ 400, 600, 700, 1005, 1009 ở Lạng Sơn, thì có thể thấy được lính Trung Quốc không như các nhà tuyên truyền của Trung Quốc vẫn nói. Lính của Trung Quốc rất nhát. Trung Quốc vốn đông dân nên khi chiến đấu thì Trung Quốc luôn ỷ vào số đông. Chiến thuật của Trung Quốc vẫn mang tính cổ điển là lấy thịt đè người, biển người, và nó thể hiện trong các trận đánh. Để chiến đấu với một đại đội quân Việt Nam, Trung Quốc phải tập trung cả một sư đoàn để đánh vào một chốt. Trong khi đó, để tiêu diệt một đại đội của Trung Quốc thì Việt Nam dùng một tiểu đoàn, cùng lắm là một trung đoàn. Đến đây có thể nhiều người sẽ nói rằng năm 1979 và ngày nay quân đội Trung Quốc đã lột xác rồi. Điều đó hoàn toàn đúng. Xét trên sức mạnh vũ khí trang bị kỹ thuật thì ngày nay Trung Quốc chỉ đứng sau Mỹ và Nga. Tuy nhiên về phương diện sức chiến đấu của người lính thì một số nhà quan sát Việt Nam vẫn cho rằng họ có những điểm yếu cơ bản. Cụ thể, trong một lần trả lời phỏng vấn của báo điện tử Giáo dục Việt Nam, ông Dương Danh Di, cựu Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Quảng Châu, Trung Quốc đã phân tích:
Điểm yếu của quân đội Trung Quốc nói chung và hải quân nói riêng chính là tinh thần người lính. Lính Trung Quốc hiện nay thường được gọi là lính con một. Hơn 30 năm nay, Trung Quốc thực hiện chế độ sinh đẻ có kế hoạch, mỗi cặp vợ chồng chỉ được đẻ một con. Lứa tuổi đi lính nghĩa vụ của Trung Quốc hiện nay thuộc loại con độc nhất. Không nói cũng rõ, những cậu con một này đã được 6 người lớn chăm sóc nâng niu từ lúc mới lọt lòng cho đến khi tuổi trưởng thành. 6 người lớn tức là 2 bố mẹ, ông bà nội và ông bà ngoại. Bất kỳ cậu bé nào dù ở thành phố hay nông thôn, là con nhà giàu hay con nhà nghèo, cũng đều được nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa, chiều chuộng đủ đường. Đến tuổi nhập ngũ, tinh thần phấn đấu chịu đựng gian khổ của những cậu ấm độc nhất đó nói chung là kém. Một yếu tố nữa rất quan trọng cũng phải nói đến là tính chất chính nghĩa hay phi nghĩa. Thời nay, một cuộc chiến tranh dù to dù nhỏ đều phải đối mặt với dư luận quốc tế. Những yêu sách của Trung Quốc hòng nuốt trọn Biển Đông thời gian qua đã được cộng đồng thế giới nhận rõ. Nhiều nước trước kia còn mù mờ hoặc bị Trung Quốc tuyên truyền thì hiện nay cũng đã rõ ý định của Bắc Kinh là không thể chấp nhận được. Trong bối cảnh đó, ngày nay Biển Đông đã thu hút ánh mắt của rất nhiều nước, nên nếu Trung Quốc dám dùng sức mạnh quân sự để cưỡng chiếm như kịch bản năm 1974 và 1988 thì họ sẽ chỉ chuốc lấy thất bại. Thưa quý vị và các bạn, trên đây chúng tôi đã trích lược một số quan điểm nhận xét của các nhà lãnh đạo, tướng lĩnh và các nhà nghiên cứu của Việt Nam về chủ đề gót chân A-xin của quân đội Trung Quốc. Nêu ra vấn đề này, chúng tôi không có ý định khơi gợi kích động chiến tranh hay thù hận dân tộc, cũng không phải để tự sướng thủ dâm tinh thần người Việt. Những nội dung ở trên hoàn toàn là thuần túy, phân tích dưới góc độ quân sự và chỉ có ý nghĩa chia sẻ thông tin. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Bản tin hôm nay của chúng tôi đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.